with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hồi cập nhật thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alahadi San Miao San Puto Sie. Namo Tát Đắc Ta Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đa Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang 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 wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai chen shi yi. Buddhas and Bodhisattvas, the Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位上知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiên Hóa, kính thưa quý sư cô và các vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. All right, today is the 30th of October 2011. We are in Rosemead, California, lecturing on the Amitabha Sutra, the small Amitabha Sutra, as is widely known. You're on slide number 407. Today also is the day before Halloween. Ngày hôm nay cũng là ngày trước ngày Halloween. So anyone going trick-or-treating tomorrow night? Có ai đi xin kẹo ngày mai không? Okay. And it's very kind that Thomas suggested that we should do something for Halloween, and I agree with him. What happened to Thomas? Did he go away? He's on Skype. He's on Skype. Oh, okay. Well, I've always wanted to participate in Halloween. When I was younger, I wanted to go trick-or-treating, but I went and didn't get any candies. Oh, that's okay. No. I think maybe you ought to. Let's talk about Halloween thing here. Are you going to be around tomorrow night? Yeah. I think we should get some candies and give them away at the temple. The reason we didn't do it last few years is because the nuns are scary, and they don't speak English. I don't want to scare the kids too much. When they look at the nuns like that at night, it's not a good idea. No, you have to kneel like that. It's okay. With bull-headed and, looking so stern and, and like nuns. It's too real. It's supposed to be. So that's why we never participated. But if you guys are willing to help out, I think we should. I will pay for the candies.
go to, I think, Costco, right? We have a Costco membership. We'll get some candies. I will pay for it. Whatever you want to spend, I reimburse you. Okay? Or I'll give you, front you some money. I'll give you $5. And we should give them out. You don't mind. You know, and I don't know what else we should be doing for Halloween, because I feel that not only it's like a nice thing to do for the kids, but we should participate in the community as well. I'm sure there are all kinds of kids around here who walk by the temple and they wonder what we do. So we should have a scary face. And okay, does it make sense? Huh? What do you think? That's a good idea. Huh? I think we should. And the lay people, you should come and do the Halloween too as well, if you wish. You know, like Janice can bring her own, whatever, that terrible boy, here and go trick-or-treating as well, you know, if you like. I mean, we should take part in the fun activities for the community, because it presents a nice image of the temple. We're not like, we're so lofty that we don't do this kind of thing, okay? Mình phải tham gia vào tại ngày Halloween là cái ngày mà người ta, con nít nó xiên kẹo đó, mặc cái đồ ghê, sợ nó tới nó xiên kẹo. Tôi nghĩ là mình nên mua kẹo rồi mình đứng trước mình phát quà cho tụi nó. Tại vì như vậy mình có cái tinh thần là cái chùa mình là cái chùa mà tham dự vào những cái vui của cái cộng đồng, chứ không phải là mình là đặc biệt quá thành là mình chỉ tu thôi, chứ mình không làm mấy cái chuyện mà như là mấy cái chuyện mà thế gian pháp đâu, không có. Mình ở trong xã hội thì mình phải tham gia vào những cái hoạt động của xã hội. So anyone wants to participate in Halloween now? Show the hands, please. Hey, you want to do Halloween, huh, Joseph? No? No? Mom doesn't do Halloween? He's sick? That's a good time to go do Halloween. We get to heal a lot quicker when you do Halloween. And then, okay, so I have two people who help out, and we should think something fun, so that the kids look at us as a fun place, not just stern people with they are bold. Nothing wrong with boldness, of course. Okay, sounds good. Okay, good idea, good suggestion. Let's do that. Okay. I will give you money later, okay? Or you can ask Jasmine. Jasmine is my money girl. So, okay, we have money in our petty cash thing, so she'll cover for it. Okay, thank you. Okay, good idea. No, we have petty cash, and I have people who I think it's a nice thing to be able to do that. I always wanted to do that, but never could do it for the temple. Now we have lay people willing to do it. It's a real good idea. And you have the nuns stand in the background so that they look scary enough. Nhất là lúc mình cho kẹo như vậy, để mấy sư cô đứng ở sau lưng á, thì tụi nó nhìn nó sợ. Hả? Mask on the nuns too? No. No. Bad idea. Yeah. So ông nói là mấy sư cô phải mang mặt nạ nữa. Okay, back to the sutra here. Number 4, slide number 407. We're still talking about recitation. When you recite, there are 3 kinds of mind you should be reciting with. Khi cái vị niệm Phật đó, cái tâm cái vị đó, nó có những cái đặc tính mà quý vị phải cần chú ý đến. This is brought up in the Bringing Forth the Faith Shastra. Cái này là trong cái khởi tín luận đó, đề cập ra. Number 1, you should recite with a straight mind. Lúc mà niệm Phật, cái tâm mình đó, phải tâm trực tâm. Okay? Meaning that you simply are thinking of true suchness without any confusion.
You don't fall into existence of recitation or non-existence of recitation. Trực tâm nghĩa là sao? Trực tâm có nghĩa là quý vị niệm Phật một cái tâm thẳng thắn. Mình chỉ nghĩ tới cái chân như thôi. Mình không có cái sự mê muội ở trong. Mình không có lọt vào cái hữu, cũng không lọt vào cái không phải cái hữu, mà cũng không lọt vào cái diệt. Okay. What does it mean, existence or non-existence? Existence is that when you recite, there's no Buddha at all. Okay. Khi mình niệm Phật thì cái tâm mình ngay cái Phật cũng không còn nữa. Okay? Can you get that? Even Amitabha, when you recite Amitabha, okay, Amitabha is only expedient. Okay? You keep reciting Amitabha and keep on reciting, reciting what? You start out with reciting Amitabha's name, and you know it's about Buddha by the name Amitabha. But you keep reciting until not even Amitabha exists anymore in your mind. Nói có cách khác nghĩa là sao? Quý vị khi mà quý vị niệm Phật, bắt đầu mình niệm Phật, mình biết mình đang niệm ai? Mình đang niệm Ngài A Di Đà Phật. Okay. Thì niệm A Di Đà Phật nhưng mà cứ tiếp tục niệm, tới cuối cùng mình chú tâm đến độ mình còn A Di Đà Phật thôi, thì từ từ cứ tiếp tục niệm thì từ từ ngay cái A Di Đà Phật nó cũng biến mất, nó cũng còn một cái gì để mà niệm. Thành đó gọi là niệm mà thành bất niệm. Okay. Có cái hữu nghĩa là không còn cái gì hết mới gọi là niệm được. You recite to the point where is no more Buddha. Is it clear? So don't be jumping up and down yet. Okay, just because you see a Buddha and you're happy. Yeah. And non-existence, meaning that you don't fall into like no thought at all, no thought of Buddha at all. Lúc mình niệm cũng không có lạc vào cái vô niệm. Cái vô niệm cũng là không tốt nữa. Okay. You stay away from both existence and non-existence. Anh quý vị tránh cái hữu mà cũng tránh cái vô hữu. So you stay in the middle. Mình quý vị ở giữa, ở trung đạo. Okay. Number two, you recite with a deep mind. Thứ nhì, quý vị niệm Phật. Okay. Let me put this way. At our level right now, for the straight mind. Nói một cách rõ ràng hơn. Với cái tâm mà cái trực tâm lúc mà quý vị niệm Phật. Okay. What happens is that you keep a straight mind before and after you recite the Buddha's name. Nói cách khác, muốn trực tập như này là sao? Là cái tâm quý vị nó phải thẳng thắn trước khi mình niệm Phật và sau khi mình niệm Phật. Does it make sense? If you keep your mind straight before you recite the Buddha's name and after you recite the Buddha's name, then when you recite the Buddha's name, your mind is straight. Nói cách khác, nếu quý vị giữ cái tâm quý vị thẳng thắn trực trước khi niệm Phật và sau khi niệm Phật thôi, thì thì trong lúc niệm Phật thì tâm quý vị sẽ thẳng. Does it make sense? Don't wait until you recite the Buddha's name to have a straight mind like Ước would do. He says, I only do when I need to. Quý vị không nên như mấy người kỹ sư, người ta nói tôi chỉ cần làm vừa đủ thôi. Không có đâu. Okay? This is a state of mind where it is the way you function, the way your mind functions, straight like an arrow. Cái này là một cái cách sống. Quý vị là cái tâm mình giữ nó thẳng thắn, nó trực chỉ trong cuộc đời thường ngày của mình. Ý nghĩa là vậy đó. Nhưng phải đợi niệm Phật mới là tâm nó thẳng thắn, còn chưa niệm Phật là cứ quanh co, nó lui nó tới rào đón rồi hứa rồi hẹn tùm lum tà lai. So don't be like normal people where they say, okay, I cultivate. That's when I keep a straight mind. But when I don't cultivate, it's okay for me to beat around the bush and make false promises. Okay?
Does it make sense? Okay, number 2, deep mind, thâm tâm. Okay, this mind here is so profound that enjoys accruing all good dharmas. This is a mind that lacks confusion, and so in this mind here, you're intent on cultivating all the 6 paramitas and 10,000 dharmas. Sutra says, of all the good, the mind is at first. So if you maintain goodness in the mind, and all the other good dharmas follow. Thâm tâm nghĩa là sao? Thâm tâm nghĩa là cái tâm này là thích tích tụ những cái thiện pháp. Cái tâm này nó không có sự mê muội ở trong. Cái vị tu cái lục ba la mật, cái vị tu vàng pháp, vạn hộ pháp, trợ duyên pháp, thì kinh nói rằng trong tất cả những cái thiện, tâm thiện là cái đầu là đứng vào hàng nhất. Thành ra mình giữ cái tâm mình lương thiện, thì như vậy tất cả những cái pháp khác tốt nó tự động nó chạy theo. Okay, any questions about here? Deep mind. Ai thắc mắc về cái thâm tâm không? What does it mean? What does it mean? Deep mind. What is a deep mind? Thâm tâm nghĩa là sao? Như cái tâm thâm là sao? Thâm nghĩa là sao? Mình thâm giống như mấy người Huế đó, người ta thâm dễ sợ lắm. Ta thù cái đời bây giờ ta nói, ta chấp nhận là mình thù hết đó. Phải thâm như vậy hay là sao? Mấy người Nam không biết cái chữ thâm của người Huế đâu. Người Trung chúng tôi là thâm dễ sợ, có nghĩa rằng lúc mình thù người ta là mình thù, mình không bao nhiêu mình nói hết, mà mình không bao nhiêu mình tha thứ hết. Mình sẽ giết người ta từ từ. Phải thâm như vậy là sao? See, the Vietnamese, in central part of Vietnamese where I came from, the Vietnamese in my part of the country, Vietnam, is known to be, they have very, very deep mind. If you translate literally, Roberta, it means deep mind. Actually, the deep mind here, the Vietnamese language refers to, actually is not deep. Actually, it's very vindictive, very vengeful. If you offend me, I will never admit to you that I am offended, but I will take revenge upon you and will destroy you. And you never know that I did it to you. And that's what is meant by the Vietnamese, where I came from. Part of my makeup, by the way. Cái thâm tâm người Trung mình chắc cô sang đi vai hả, trai chiên hả, Amitabha. Cái thâm tâm mà cô Hiền Nã chắc cháu biết cái nào rõ hơn tôi một tí á. Cái thâm tâm mình mình trả thù, mà thắng biết mình trả thù luôn nè. Nó gọi là thâm, đúng không cô? Hả? Có là không, người Huế mình nó thâm dễ sợ. Không có hả? Không có hả? She says she disagrees. She's also from a central part of Vietnam. I think we probably come from different parts of the central part of Vietnam. The central part of Vietnam, this is so cultural. You guys should know about this. The central part of Vietnam, where I came from, it says we are so vindictive that the lips are so purple because we're so vindictive. Cái môi nó tím luôn, tại mình thâm quá đi. Never mind. She doesn't like it. She give a bad name to the central Vietnam residents.
Thành thâm này, so what is deep here? Nên cô Hiền Nhã, cái thâm này là gì? Đấy. Hả? Thâm sâu, profound. Okay. Thì mình thu thâm sâu. She says it's slightly different. She says the deep here is deeply vengeful. This one is deeply profound. It's different. Okay, she's right. Of course, I'm making fun of her. Sao? Cái cô Di Lạc thì sao? Cô có ý kiến gì không? Thâm là sao? Hả? Cái này không đồng ý hả? Thâm độc. Đâu có khác gì đâu. Thâm độc, tôi hỏi cái vị, thâm độc với thâm sâu nó khác nhau chỗ nào? Nó giống nhau dễ sợ lắm. Không. Cái thâm độc với thâm sâu nó giống y chúc nhau, không khác gì hết á. Tại vì cái người Huế ta chưa hiểu, tôi mà thâm độc của tôi là tôi ra tù xong, tôi giết xong rồi, kiếp sau tôi kiếm tôi giết tiếp. Mới gọi là tâm thâm. Thù nặng quá hả? Ý nghĩa là vậy đó, nó giống nhau vì vậy. Tại vì cái thâm này có nghĩa là nó vô tận, chứ không phải thâm đâu, cái này là vô tận. Thành lúc mà tôi trả thù hoài, không bao giờ tôi tha thứ. Dám làm tôi giận đó hả? Là tôi không bao giờ tha thứ ấy. Mới gọi là thâm. Chứ đâu phải thâm độc đâu. Thâm độc là nhẹ. Cái thâm người Huế tôi là thâm này thâm vô tận. Thù này thù vô tận. Ai nó biết như vậy nó không dám đập chọc mình. So I disagree. She disagrees with me. She says it's like so profoundly wicked. And what I'm talking here is profoundly profound. I said, no, you're wrong. Okay, the one I'm referring to, that profoundly wicked, actually is not what I meant. What I meant is that if you offend me, I will destroy you this lifetime, and next lifetime, and the future, I will never forgive you. That's what the death I'm referring to. Unending. Cái gì mới tưởng tôi đùa hả? Nó không khác nhau tí nào hết đó. Okay? Cái thâm này là nó vô tận. Ta nó có thể Đức Phật nói là thâm là thâm vô tận làm tốt, còn cái thân vô tận của tôi là vô tận ác. Thành ta nhập lạc đúng. Okay. Cái thâm này là thâm Phật này, cái vô tận của cái lương thiện. Mình chỉ làm chuyện tốt thôi. Mình chỉ làm chuyện tốt này, hết chuyện tốt khác. Mà mình không cần biết là mình vừa làm chuyện mình làm đủ rồi. Hiểu chưa? Cái người mà làm tốt bây giờ là người ta làm tốt xong nó nói về đủ rồi. Tôi cho kèo là đủ rồi. Tôi tử tế là đủ rồi. Ok? Còn tôi tới cái hạn của tôi rồi. Còn cái tâm mà thâm tâm này là mình cứ làm tốt hoài, mình không bao giờ mình ngừng hết. Đó là cái tâm mà Đức Phật đang nói đó. What we're talking about is not that much different. I'm referring to the deep mind here. I was making fun of the vindictiveness of some people. It's because it refers to an unending state of mind where it's similar in nature. Where here the Buddha says the deep mind here is actually to you do good, unending fashion. Meaning you keep on doing good. You don't tell yourself, I've done enough. Never, ever. Okay? That's the deep mind he's referring to. Okay? Ai thắc mắc gì chuyện này không?
Okay. Yes. Well, it doesn't really mean that you should identify what the 10,000 good dharmas are and start thinking about doing them all the time, does it? And that doesn't mean you should develop a mind of compassion and apply it in all cases. No, compassion is a number 3. Don't confuse profound with... Okay. No, the 10,000 dharmas here, in the Buddhism, this is borrowed from the Chinese, 10,000 meanings, many or limitless. This is a clue for the Chinese. 10,000 meaning that you can't count. Because back then, people can't count more than... So 10,000 is way too many. Yeah. Limitless. Cái người Hoa đó, mình dùng cái chữ, ông Hoa chữ 10 cái vàng Pháp nghĩa là sao? Cái vàng, cái chữ vàng này đó là theo người Hoa đó, là mình mượn cho người Hoa. Cái vàng này có nghĩa là nó đếm không có xuể. Cho đời xưa đó, đời xưa sửa mà người ta bắt đầu học này nọ thì người ta không biết đếm, thì người ta đếm coi như 10 hết sức rồi. Okay? Khi mình đếm đó là một vàng thì nó nhiều quá, không thể nào đếm nổi nữa. Tại cái ý nghĩa của cái vàng đó, trong cái vàng Pháp này là đếm không được, có nghĩa nó vô tận. Mình chỉ làm tốt một cách vô tận. Mình cái vàng Pháp này, the 10,000 dharmas, by the way, refers to all the goodness you can ever do, which is limitless. Okay. Huh? Is it impossible for a human? That's a lot. You have that much goodness all the time in your mind. All the time in your mind, yes, absolutely. Okay. Tức là cái vàng này có nghĩa là ông bà này mà nói là vàng là sao nhiều, sao mình nhớ nổi. Okay. Not really impossible, it's just really Unlikely? unlikely for any particular person. You really think so? This is kind of difficult for you to reckon with, right? I think it's possible. Certainly it's possible. And Let me put it this way. When you look at the number 10,000, how do you keep in mind 10,000 things, like Roberta is asking? you can't keep the kind of number in mind. Just keep one thing in mind. This will always be good. That's right, precisely. If you say that the 10,000 are just too many, okay, then what you do is you keep one good thing in your mind at a time. That's 10,000 right there. One good thing at a time. Does it make sense? What's the point, Roberta? What's the point in keeping 10,000 good things in your mind? You keep one thing, good thing in mind, and do it. That's 10,000. Does it make sense? Cái câu hỏi là cái vàng nghĩa là sao? Vàng Pháp thì hai người Tây phương ta thắc mắc, ta không hiểu làm sao một vàng, làm sao mà ai mà nhớ nổi, làm sao mà nhớ nổi một vàng cái chuyện tốt. Cái tên mình nhiều khi nhớ cũng không nổi nữa, số điện thoại mình còn nhớ không nổi nữa. Mà sao mình nhớ nổi một vàng cái? Tôi nói một vàng này có nghĩa là mình nhớ một cái tốt thôi. Cái này không phải là nhớ một vàng, mình nhớ một cái tốt trong tâm mình làm cái tốt đó. Thì đó nó thành cái vàng. Wouldn't you say, Master, on that maintain goodness in mind and all others dharmas follow? Precisely, that's the 10,000 right there. But when you say all other dharmas follow? All dharma is meaning if your mind is inclined towards goodness, then everything you do is goodness. That's what it means. Everything is tainted by goodness. Everything is, it's not tainted. Here's my semantics. What? You say permeated with goodness. Permeated goodness, that's it. Okay? It's colored by goodness. By conditioned by goodness. The Buddhists would say that. Okay? Everything now has goodness contained in it. Okay?
Cái mục vàng này nó quan trọng lắm, mục vàng quan trọng lắm, tại vì cái chữ cái câu này tiếng Anh nó giảng chứ rõ đấy, là mình giữ cái tâm mình thiện thôi, thì tất cả những gì mình làm đó, nếu mình giữ cái tâm thiện trong thâm tâm mình ấy, tất cả mình đụng tất cả những cái gì mình làm đó, nó đều là tốt hết, nó thành mục vàng. Ok. Không, chữ vàng nó là khác. Chữ vàng nó là cái vàng, nó là tượng trưng cho Phật. Ok, nó khác. Còn cái vàng này là chỉ là cái con số thôi, con số này số rất là lớn. Đời xưa ta không đếm, ta không biết đếm, thành một vàng nó quá lớn này, nó tượng trưng cho sự quá lớn. Thời buổi này nó ngoài chữ infinity đó, chữ vô tận đó. Tại bây giờ thời nay ta biết đếm rồi, ta phải dùng cái chữ khác. Còn đời xưa một vàng là nó quá nhiều rồi, đếm không xuể. Số lớn thôi, chứ không phải chữ vàng với Phật, nó khác nhau. So I said nowadays we would use the mathematicians and the people who go to college would use the symbol called infinity to designate something big, something uncountable, innumerable. But back then, 10,000 is way beyond anyone's imagination. Okay? All right. Any questions about the deep mind này? Cái tâm này có nghĩa là sao? Cái tâm nó giảng gì lắm. Cái tâm mình giữ thiện thôi, mình làm thiện thôi. Tại mỗi lần cái tâm mình giữ thiện, xong mình làm một chuyện thiện, xong mình cứ tiếp làm từng chuyện thiện như vậy. Là cái tâm nó tâm 10 vạn thiện đó. Ok? Chứ không phải làm 10 vạn cái tốt khác nhau mà cùng một lúc đâu, không ai làm được hết đó. So please understand that this mind here is focused on being good. And if your mind is focused on being good, whatever you do is good. So you do one good thing after another, one thing at a time. That is representative of the 10,000 good dharmas right there. Okay? It's about doing. It's not about talking. It's not about remembering. Cái này là mình đang làm, chứ không phải mình nghĩ là mình nhớ. Okay? All right. Number 3. Great mind and great compassion that text likes to bring up. Cuối cùng lấy cái tâm đại bi tâm. Meaning that you obtain samadhi and you widely cross over all living beings. Tâm đại bi nghĩa là sao? Tâm đại bi là quý vị đắc định, rồi xong rồi quý vị độ hết tất cả chúng sanh. Okay? Đại bi là vậy đó. This is very compassion is about. This is a funny thing because when people say I want to learn to be compassionate, cái này chuyện rất là thông thường. Nhiều người nói là tôi muốn phát cái tâm đại bi. And so but they don't quite know how to be greatly compassionate. Người ta muốn có tâm đại bi để không biết làm sao đại bi. Cái phần nào nói cho rõ cho cái việc muốn đại bi là trước tiên là phải có định lực mới có đại bi được. So this part here tells us very precisely, spells out in no uncertain terms. If you want to be compassionate, you have to develop samadhi power. Okay? Can't talk about it. Không thể nào nói. Mà mình phải luyện để mình mở cái định lực của mình, phát triển định lực của mình. Then you're able, okay? What's the point? Samadhi power is what? Định lực là gì? Samadhi power is the strength and the ability to endure suffering. Định lực là gì? Định lực là cái sức mạnh, okay, và cái khả năng để chịu khổ. Any questions? Nếu không có định lực, sao mình chịu khổ nổi? If you don't have samadhi power, how can you endure suffering?
How can you help others unless you can do suffering? Nếu quý vị muốn thiệt sự mà giúp người ta, làm sao mà không có sức, làm sao mà giúp mà chịu khổ cho người ta bây giờ? How can you? Sao nhập lạc sao? Không hiểu được. Nhưng điều cái mà cái căn bản hơn nữa đó, cái rất căn bản đó, là mình muốn giúp người ta là mình phải thấy cái khổ người ta rồi. Mình tới, mình san sẻ khổ người ta, mình có sức, mình mới chia sẻ cái khổ người ta được. Quý vị tới một cái người đang khổ, một cái phiền não, nó khổ dễ sợ lắm, nó tối tăm, nó gặp những cái người mà ta đang như là thất điên bắt đảo, mình tới mình sung sướng được, mình phải như người ta, mình chịu đựng mới nổi. Cái sức chịu đựng mình dễ sợ lắm, mình mới dám tới gần người ta, mà không có bỏ chạy. Ok, thì như vậy mới phát được cái tâm từ bi, tâm đại bi được. So, compassion, being great compassion is the samadhi power that enables you to draw near people who are in great suffering, in dire straits. They're in bad shape. They're not good company. They drive you nuts. Okay? And yet you're not driven away. You don't run away because you can't take it. Okay? That's great compassion. You're able to handle people's suffering. And it takes power. It takes strength. Cái đại bi là mình dám tới gần cái người đang cực kỳ khổ sở. Mình có đủ sức mình chịu đựng cái cực kỳ khổ sở người ta. Tại biết sao? Mình tới khổ sở nó đang cắn mình luôn. Tới nó cắn mình tới gần nó cắn mình lập tức. If you draw near these people who are in dire straits, they will attack you. They will give you a bad time, a hard time. No two ways about it. Therefore, you need strength to be able to endure it. Thành ra, mình phải cần cái sức, có cái định lực, mình mới chịu đựng nổi cái sự hành hạ, cái sự tấn công người ta, cái sự phiền não của người ta. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so there are two parts about great compassion. Bởi cái đại bi nó có hai cái phần. Number one, you develop your samadhi power. Thứ nhất là mình phát triển cái định lực của mình, sức mạnh của mình. Okay, and number two, là thứ nhì, you abandon your son and you go and save other people. That's how you save all living beings. Mình bỏ con mình, xong mới đi cứu người khác. Ước says never. Relief, what a relief, huh? Now, great compassion is so wonderful, isn't it? Ông ước mừng dễ sợ, nói tôi tự con được rồi đó. Why do you have to abandon your own son? Tại sao mình bỏ con mình? Because you don't differentiate anymore. That's what I mean by dropping your son. You don't differentiate anymore. Your son is someone else's son. Tại sao mình bỏ con? Để mình bỏ cái tâm phân biệt mình đi. Mình không phân biệt con mình hay là con người khác nữa, mới gọi là đại bi được. You don't differentiate between your son and other son, other people's son. That's how you become greatly compassionate. Okay? That's what it's meant by, in the slide number 407, widely cross over all living beings, meaning that you cannot discriminate. Có nghĩa cái người này, you don't discriminate. Right now, the problem with all of us is that we put too high priorities on our family and loved ones. Okay? And that's not compassion. It's not great compassion. Tại bây giờ chúng ta nào
Roberta said, oh yeah, now he tells me. Chúng ta thường cái tâm chúng ta là thiên về cái người gia đình, người thân, người thuộc, người bạn, người bè, người quen mình biết á, mình thân, mình thiên người ta hơn. Chứ còn cái tâm đại bi mình không có phân biệt nữa. Tất cả chúng sanh mình đều cứu hết, mình không cần biết. Lớn bé, già trẻ đều cứu hết. Đen, trắng, đỏ, vàng gì cũng cứu hết, không cần biết. Okay, trai, gái. Alright, we don't discriminate. If they're suffering, we will save them. We will help them relieve suffering. Họ đang khổ, mình không cứ biết họ là ai, mình tới mình cứu họ khổ cái đó. Okay? Alright. Number 408. So, for slide number 408, it's we're on slide 408. It says, moreover, you can recite the Buddha's name and investigate. And then it's called Chan and Pureland joint cultivation. I don't like use parallel anymore because parallel has is being ruined by some sects some groups who do parallel cultivation. Hơn nữa, nếu quý vị vừa niệm Phật mà vừa tham thiền thì cái đó gọi là thiền với tịnh song tu, đồng tu. We're not neglecting phenomena and nominal recitation, but it's like riding on the boats of the West. We rely on the rowing with our oars as well as the wind power. Okay. Tại sao mình chủ trương vừa thiền và tịnh đồng tu? Không phải là mình lơ làng cái chuyện sự niệm với là lý niệm, mà giống như mình đừng chèo thuyền vậy đó, đi thuyền vậy đó, mình cần chèo thuyền và cũng giống như cần cái buồm, dùng hai cái thứ sức mạnh luôn để mà đi. Dùng Minh Show, Chan Master says, Pureland and Chan is like a tiger with horns. This life, one is the teacher of man and one will become a patriarch in the future. Ngài Vĩnh Minh Thọ Thiền sư nói rằng thiền với tịnh mà với thiền giống như là con hổ mà nó có con cọp mà nó cánh vậy đó. Cuộc đời này sẽ làm thầy của người, và kiếp sau sẽ chắc chắn thành một vị tổ sư. Okay. However, when investigating, there is no need to investigate another topic. Nhưng khi mà mình tham thiền, mình không cần phải tham một cái đề tài khác. We only need to look at the Buddha's name phrase. Mình cần nhìn tới cái câu A Di Đà Phật thôi. When I recite the Buddha's name, one should also contemplate. Rồi lúc mà niệm Phật nhưng vừa quán. The outside the mind that can recite the subject, ngoài cái tâm mà có thể niệm sở đó. There is no Buddha that is recited. Không có Phật nào mà đang được niệm, gọi là sở, cái là năng, đầu là cái tâm là năng. Outside the Buddha being recited, there is no mind that can recite it. Ngoài cái Phật mà đang được niệm, tức là sở đó, không có cái tâm mà đang niệm. So both subject and objects disappear, and the marks of the self and the Buddha merge. Rồi như vậy thì sở với năng đều biến mất và cái tướng của ngã và Phật nó thành một. If you say they exist, then the mind can recite it apart from form and has severed marks. And
and one understands that the Buddha being recited cannot be obtained. Nếu như mà mình nói là những cái tướng nó còn đó thì nó có thật á, thì cái tâm á, nó khác với cái sắc và đã đoạn tất cả những cái tướng. Còn nếu nói là và như vậy thì hiểu rằng người Phật đang được niệm là không thể đắc. If you say the empty, then the mind can recite is efficacious and not murky, and the Buddha that is recited is clear, distinct, and bright. Còn nếu như mà ngã với Phật đều là không hết đó, thì cái tâm mà đang niệm là rất có cảm ứng, rất có linh nghiệm và không bị mê muội. Bởi như vậy cái người Phật mà đang được niệm rất rõ ràng và sáng ngời. Both existence and emptiness are not established in mind and Buddhas are one substance. Hữu với không nó đều không có, và như vậy tâm và Phật là một thể thôi. If you can investigate like this, then reciting the Buddha's name can be called real mark recitation. Khi mà làm như vậy, niệm Phật như vậy được thì cái này pháp nó gọi là thật tướng niệm Phật. And this is one of the most profound forms of Buddha recitation. Cái này là một cái cách mà niệm Phật rất là sâu sắc, sâu xa, thâm sâu. Yes, do you get it? Có hiểu chưa? Yes. Investigation here means that you investigate a chant topic, meditation topic. Cái tham này là đang tham một cái thoại đầu. Okay. This joint chant and Pureland cultivation refers to the fact you recite the Buddha's name. Some of the patriarchs, I see my have the next slide have it. Okay. Có nhiều cái vị thiền sư mà ta dạy cái này thiền tịnh song tu như vậy. Ta nói là quý vị niệm Phật một lần. Some of the chant patriarchs who teaches chant and Pureland meditation, they say you recite Buddha's name one side. Họ dạy rằng niệm Phật một lần. Xong cái niệm thứ nhì là tham thoại đầu. The second thought is you investigate the topic. Let's say who's reciting the Buddha's name. Chẳng hạn như mình có thể lúc mình tham thoại đầu mình có thể nói là ai là người đang niệm Phật. And then you recite Buddha's name, and then you do it again. Amitabha, who's mindful of Buddha's name? Amitabha, who's mindful of Buddha's name? That's what they mean by joint cultivation. Có nhiều vị tổ sư chủ trương như vậy đó. Niệm Phật một câu, một niệm thì sẽ tham thoại đầu. Okay? So the people who are going to sit for the entire day, if you have nothing else to do, you can do that just for the heck of it. Những cái người mà sắp ngồi một ngày đó, 24 tiếng đồng hồ đó, không có chuyện gì làm, có thể ngồi một niệm là niệm Phật, một niệm thứ nhì là ai là người niệm Phật. Okay? Would you like to try that? Try it for 24 hours to see how long before you go crazy. Yes, text. Are we recommending you do that? No, I'm not. Hôm nay ông Hòa giỏi. Ông Hòa gì cho thầy có chủ trương nên làm như vậy. Một câu niệm Phật, ai là người niệm Phật? A Di Đà Phật, ai là người niệm Phật? A Di Đà Phật, ai là người niệm Phật? You can do that, by the way. You can. Why is it distracting? Because right now you're not doing it yet, that's why you're still discriminating. Suppose I say, Amitabha, who's reciting Buddha's name? You don't know anything. If I tell you, this is how you do it. Amitabha, who's reciting Buddha's name? Amitabha, who's reciting Buddha's name? You're not going to complain anymore, are you? You see what I mean? You're discriminating right now because you taught differently initially.
Có người than phiền nói tại sao mà làm như vậy, vừa niệm Phật xong rồi tham thờ đầu nó khó, nó có sự nhất tâm. Nó đâu có nhất tâm, nó là nhất tâm. Nếu tôi dạy ngay từ đầu quý vị, tôi nói quý vị thiền bằng cách là A Di Đà Phật, ai là người niệm Phật, A Di Đà Phật, ai người niệm Phật, thì không phải quý vị đâu có than phiền đâu, đúng không? Am I correct? Okay, this is precisely the thing. Okay, it's about concentrating on that. Amitabha, who is Hari Buddha's name? Amitabha, who is Hari Buddha's name? Cái pháp như vậy đó, tổ sư ta dạy như vậy nghe. I'm serious about this. You should try it. The people who will be sitting one day, for example, cái người mà ngồi đó, 3 người ngồi đó, và con ngân biến mất rồi hả? Ngồi đó mà nói A Di Đà Phật, thì mình hỏi ai là người niệm Phật? You do Amitabha, who is reciting Buddha's name? 谁念佛? Amitabha, 谁念佛? You do that. So mình vừa niệm Phật xong mình hỏi ai là người niệm Phật? You see the process? You recite Buddha's name, then you ask yourself, who is reciting the Buddha's name? That's how you do it. 要不要这样做哈？应该试试看，quý vị nên thử chứ coi. She says I tried that because she read it from the book. She did that as well. She asked, recited Buddha's name, and then asked that who's reciting Buddha's name. And she found that reciting Buddha's name alone is easier to concentrate than. She says when she asks a question, then the false thinking is more prevalent. Okay. So như vậy là không dám tu thiền tịnh đồng tu. That's why she gave up on chant and Pureland cultivation. Okay. And she refuses to do the who's reciting Buddha's name now for the 24-hour thing. Giờ nhất định bỏ cuộc rồi, không dám tu pháp môn nữa. Okay, anyone else has any ideas or complaints? Ai than phiền gì nữa không? Do you only want to join chant and pure, not Pureland? You meant Pureland. Yeah, Pureland, join chant and Pureland, yeah. Thank you. Okay, any other complaints? Ai than phiền nữa không? This is very difficult to do, isn't it? Thấy nó khó chứ sao? Vừa niệm Phật xong rồi nó ham thầy đâu. Nó hai cái từ nó khác nhau. Tại mình đang chú tâm cái niệm Phật xong mình chú tâm mình hỏi. It's two different states. You recite Buddha's name, you concentrate on that, and then you ask yourself, who is reciting Buddha's name? Okay. Cái pháp là như vậy đó. You recite Buddha's name, then you ask, who's reciting Buddha's name? Constantly. Okay, it's a flip-flop. Nó cứ đổi như vậy đó, đổi qua đổi lại. Giống như là mình xào vậy đó. It's like you're frying a fish. You flip the side. Okay? That's what you do. I'm teaching a slightly easier form of chant and Pureland cultivation. Tôi chủ trương dạy thiền với tịnh đồng tu nó khác nhau, khác mấy vị tổ sư tí xíu. Okay. What I mean by joint chant and Pureland, tức cái mà ý tôi nói, tôi chủ trương tu thiền với tịnh đồng tu là như vậy nè. Number one, it's on purpose. I'm trying to tell people that, do you know how to recite the Buddha's name? Khi tôi nói thiền với tịnh đồng tu là tôi chủ trương nó khác người một tí, là tại vì ý tôi nói nhắc khéo là quý vị, cái người đang tu tịnh độ bây giờ đó, those people who are
claiming they're cultivating Pure Land right now. My question to them, indirectly, is that, do you know how to recite the Buddha's name? Who taught you how to recite the Buddha's name? Tôi nhắc khéo họ là quý vị mà nói rất hãnh diện, quý vị là người niệm Phật đấy. Tôi hỏi quý vị, ai dạy quý vị phương pháp niệm Phật vậy? Okay? Because if you don't know, you don't have the proper way to recite, you're not taught properly how to recite Buddha's name, then you're not going to be able to enter samadhi. Nói cách khác, nếu như quý vị không có được dạy phương pháp niệm Phật thì quý vị rất mà khó đắc được cái niệm Phật tam muội lắm. Okay? It's too haphazard. You can't say, I recite the Buddha's name and hope someday it's gonna, you enter that one mind unconfused. Quý vị, đa phần người ta nói, tôi chỉ niệm Phật thôi. Thì hy vọng trong tương lai, ngày nào đó tôi nhập được cái niệm Phật tam muội là nhất tâm bất loạn đó. Okay? Thì như vậy nó hơi bấp bênh một tí. Okay? My point here is that I'm reminding all of you that in order to recite the Buddha's name, you need to be the proper technique for reciting Buddha's name. Tôi nhắc khéo, tôi nói thiền tịnh đồng tu có nghĩa là sao? Là cái này không phải chỉ là tịnh độ không. This is not only Pure Land here. Okay? If you were to recite the Buddha's name using the meditation techniques to recite the Buddha's name, isn't that Pure Land and Chine joint cultivation? It's never explained to it this way because no one there touched both Chine and Pure Land before. Modern day people. Không ai nói chuyện này tại vì trước giờ không ai dám đụng vừa thiền vừa tịnh cùng một lúc hết. Okay. Cái ý tôi nói như vậy, nếu quý vị niệm Phật xong quý vị dùng những cái phương pháp thiền để mà niệm Phật ấy, không phải quý vị đang tu thiền với tịnh đang đồng tu hay là sao? Okay? Tôi chủ trương chỉ đọc niệm Phật thôi. Hai cảnh giới nó khác, một cái niệm Phật, một cái là nghi vấn, đang hỏi. Mình cứ đi lui đi tới hỏi. Thì lúc trong tương lai, trong lâu nó sẽ có hiệu quả. Để lúc đầu nó rất là khó. So she says that she's so glad to hear that I'm promoting only reciting a Buddha's name and I claim it's Pure and Chine at the same time. I say, yeah, you get two for the price of one. Okay? The point here is that when you recite the Buddha's name, okay, it's a form of meditation. Nói cách khác, thiền tịnh đồng tu, mình đang tu đây, mình chủ trương đây là lúc mình niệm Phật á, là một cái phương pháp, một cái khía cạnh của thiền. Okay? In other words, those people of you who are more inclined to chant, then I say you can do chant by reciting Buddha's name. Okay? That's one word, one form of chant. Còn ngược lại, những cái người mà thích thiền đó, người thiên về thiền đó, ta nói tôi chỉ thiền thôi, thì tôi nói cái việc muốn thiền hả? Chỉ niệm Phật đấy. Cái phương pháp thiền này là phương pháp niệm Phật. Mình thiền bằng cách niệm Phật. So from either side, whether you approach it from the Pure Land side, okay, or from a chant side, it's a joint cultivation. Cách nào, hướng nào tới nó cũng là một hết. Nó cũng là hai cái nó cùng tu cùng một lúc hết. Okay? Any questions about this? Yes. 有试过那个坐禅的时候念佛的时候，那个心定不下来。那如果1个钟头来讲呢，半个小时念佛，半个小时那个坐禅，就是定下来就能够
方说，又要念佛，又要问谁在念佛阿弥陀佛，谁在念佛，两种在一起的更不能够定。我觉得这样。不过以后老师这样讲，我可以试试。不过以前我有试过坐禅的时候再加上念佛，我静不下来。静不下来。对对，可是现在是你的程度是不一样的，比以前高，所以可以试试看啊。You should not reject any Dharma doors, okay? Không nên từ bỏ cái pháp môn nào hết. Okay? Mình thử hết. You hear about these different Dharma doors, try them. Okay? Because you want to plant affinities with them. Mình chỉ thử thôi. Mình đừng có đòi có hiệu quả, đòi thành công ngay lập tức. You have to try it. You have to sincerely try. This is what it's supposed to do. That's what we do for a while and see what happens. Okay? You approach it with a sincere and open mind, then whatever happens, you should be happy with it. That's all there is to it. Mình mở cái tâm phải cởi mở. Cái pháp nó sao, pháp môn nó sao, mình chỉ làm như vậy thôi. Đừng có đòi thành công, đừng có sợ thất bại. You don't ask to be successful, or you shouldn't be afraid of failure either. That's cultivation. Tu nó như vậy đó. Okay? And it will change. Nó sẽ đổi hoài. Okay? I advocate simply reciting Buddha's name, and as you recite the Buddha's name, you will run into some states which will use Chan problem-solving techniques to resolve those things. That's why I call Chan Pureland joint cultivation. Tôi muốn dạng gì hóa tất cả. My instruction is very simple. I tell you to recite Buddha's name. Tôi biết quý vị niệm Phật thôi. When you recite the Buddha's name and you have these states that manifest, okay, rồi lúc mà những cái cảnh giới nó hiện ra khi quý vị niệm Phật như vậy, thì mình có thể dùng những cái phương pháp mà giải quyết những cái vấn đề đó từ thiền tông nó ra để mà giải quyết nó. Thì như vậy mình sẽ niệm Phật tiến bộ rất là lẹ. I advocate reciting the Buddha's name as these states appear. We use the Chan state resolution techniques to resolve them. And that's how you will progress a lot quicker than otherwise. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. And finally, in this slide here, number 408, it brings up the fact there's something called remark recitation. Okay? Cuối cùng, trong cái tấm này, phần cuối hết đó, nó nói là có một cái cảnh giới niệm Phật tên là thực tướng niệm Phật. Okay? That is eventually what you'll be able to do if you simply recite the Buddha's name the way I teach you. Cuối cùng, nói một cách gọn cho quý vị nghe. Nếu quý vị tiếp tục mà niệm Phật như vậy thôi đó, thì từ từ quý vị sẽ tới một cảnh giới tên gọi là thực tướng niệm Phật. Okay? The way that we teach you to recite Buddha's name, you can get there. Nói cách khác, cách mà chúng tôi huấn luyện quý vị mà niệm Phật đó, cứ niệm Phật như vậy thì từ từ nó sẽ tới được cái thực tướng niệm Phật. You don't have to worry about it. Don't sit here and say, I don't know how much longer. Đừng ngồi đó mà tưởng tượng, mà vọng tưởng nó là chừng nào tôi mới tới được. Keep on reciting, you be there, then you know. Quý vị sẽ tới đó được. Okay? That's all you need to know. Just keep on reciting. That's all you do. You don't worry about anything. I assure you that if you recite the Buddha's name, you will get there to something called remark recitation. Không cần thiết.
Mình chỉ cần đừng có chạy theo vọng tưởng mình thôi. Cái vọng tưởng nó khơi lên, nó nói bữa nay niệm Phật, mình nói ê bữa nay ăn trưa ngon dễ sợ. Ok, nó khởi lên như vậy thì mình ngừng lại đó thì không sao hết đó. Cái vọng tưởng nó sẽ khởi lên. Cái quan trọng nhất là mình đừng có chạy theo nó. Sao mình được nhớ khởi lên bữa nay ăn trưa ngon quá, tuần trước ăn dễ ẹt. Đó là tư tưởng thứ nhì. Một cái tư tưởng đầu tiên nó khởi lên thì không sao hết. Mình chạy theo nó, mình nói đúng rồi. Rõ ràng cái bữa này cái bà thường bà nấu ăn ngon dễ sợ. Cái bà tuần trước bà nấu ăn dở dễ sợ lắm. Mà con cái nhà ai mà đã 30 tuổi vẫn chưa nấu ăn được như thường. Tư tưởng nó chạy theo như vậy là sai. Cái thiền mà lúc mình cái tư tưởng đầu tiên nó lên đó, mình chỉ thấy đó thôi, xong mình chạy theo nó thì không sao hết đó. Hiểu chưa? Không cần làm gì hết á. Ta dạy phương pháp quán khác là họ dạy, tôi không thích làm như vậy, tại vì như vậy là cái quán khác chỉ là một cái vọng tưởng khác thôi. Đúng không? Mình đang niệm Phật xong nó nói bữa nay ăn trưa ngon, xong nó đúng cái thân này bất tịnh, vô duyên lãng xẹt. 3 cái tư tưởng khác nhau luôn. Tại họ không biết thiền. Đừng quán hơi thở, họ thường chỉ tầm bậy. Đừng nghe lời người ta. Bởi cái cô này đọc nhiều sách quá, không phải sách nào nó cũng giống nhau đâu. Không phải cái bảng nào nó cũng giống nhau đâu. She says she reads somewhere that they say that if you recite Buddha's name, four thought arises, and there too many of them, you taught to contemplate the breathing, or you contemplate the impurity, the four contemplation. Now I said, no, don't do that. The whole point is that when the false thought arises, you don't follow it. You don't add to it. That's all you have to do. If a false thought arises, you sit there and you say, oh, Amitabha, and then today's lunch is wonderful. And then normally Roberta would say, yeah, in the prior week, I'm glad I didn't come last Sunday because the other girl, she's no good cook. She doesn't know how to do spaghetti marinara sauce. And she thinks her spaghetti is that good. I mean, I cannot believe, these Asian people, they think they can know spaghetti. We Italian people are much better at this. Roberta said, how did you know? How did you know? But you see, that's the whole point. The point is nothing wrong with your first thought arising that today's lunch is wonderful. The second thought, that's when you have problems. Okay? So here's what they taught her to do. All these thoughts arises. You go, okay, today's lunch is wonderful, and last week's girl, she's horrible, and I wonder where she learned to cook. And her mom must be a horrible cook herself. Don't you see? And and you sit there, and you have the whole script for a new movie. Okay, so now they teach her, if you have said many thoughts, what you have to do is you start concentrating your breathing, or you contemplate the four impurities. I said, no, you're adding another false thought. All you have to do when you have these false thoughts arise is not to add to them. Okay? Here's the analogy. A false thought is no different than you sitting here and the dog's barking from our neighbor's house. And you don't say, I wish I could have a gun and shoot at it. And the bird says, yeah, me too. Okay? You don't do that. It's nothing. The dog barks. There's nothing you can do about that. False thought will arise when you meditate, when you recite Buddha's name. That's part of the process. Don't add to it. That's all you do. Okay? The dog barks, keep on reciting Buddha's name. Okay? Nói cách khác, mình ngồi đây, con chó nó sủa, vừa niệm Phật, vừa đang giảng Pháp, mình niệm Phật, con chó nó sủa, bực mình dễ sợ. Đừng bực mình xong mình đòi lấy cái súng bắn nó một cái, lấy cái cây quýnh một cái, lấy hòn đá ném một cái cho nó đã giận. Okay? Cái đó đều là vọng tưởng hết. Chỉ mình ngồi đây mình niệm Phật là mình niệm Phật,
Chó nó sủa là chó nó sủa, mình nghe xong mình niệm Phật tiếp. Nó sủa, mình niệm Phật tiếp. So what you do is, you hear, you recite the Buddha's name. And then the dog barks, you recite Buddha's name. You hear the dog barking, you recite Buddha's name. You don't add anything to it. Do you get that? Nghe rõ ràng không? Mình niệm Phật, chó nó sủa, mình niệm Phật tiếp, chó nó sủa, mình niệm Phật tiếp, chó nó sủa, mình niệm Phật tiếp, làm cả tiếng đồng hồ. This is what you do for 1 hour. That is meditation. That is reciting Buddha's name. Niệm Phật nó như vậy đó. It's that simple. You don't have to do anything else. Không cần làm cái gì khác hết đó. Nothing else. I would tell you, I was meditating. Thank you. I was meditating, and my brother, when I was cultivating, my brother was living at. I know I might get sued if I tell you this story, but I don't care. Nói cái này chắc là sao nào trường học nó sẽ kiện chúng tôi. I was staying with my brother, who was a math tutor at the dorm at the Cal State Long Beach. Thầy dạy kèm trẻ đằng trường đại học á. So they would give him an apartment, and then a proctoring room next to it. So the two apartments across the hallway. Đó sướng lắm. Ông thầy ở có cái phòng apartment ở đó. Rồi xong rồi qua cái phía trước đối diện á, thì có một cái apartment khác nữa. Để lớp ở thì ở bên này. Còn lúc mà dạy mở dạy buổi tối dạy tuần 1-2 lần đó thì qua bên kia dạy. Tại nó có chia đôi như vậy. Mà tôi ở lậu cả mấy tháng trời rồi. So I stayed there for a few months illegally. Okay? No good, huh? What do you do when you have no money? Don't say anything wrong with it. So what? So you stay there. Did somebody get hurt? And you think they didn't know? Of course they know. Họ biết chứ. Mà làm lơ. Okay? So anyway, in the summertime it is very hot. The side where I'm staying faces west. Cái chỗ bên cái bạc mang tôi ở là nó hướng tây. Buổi chiều nó đóng nó ròi đèn vào, and there's no air conditioner. Không có máy lạnh. It's hotter than hell. It is so hot in the entire apartment that it's like an oven. Okay? And you know what's the coolest place in that whole entire apartment? Bathroom. She knows. Bathroom. No windows. The bathroom has no windows. So what you do is you go in the bathroom, you close the door. That's the coolest place in the whole apartment. Thành mùa hè như vậy, ở 3 tháng, 4 tháng mùa hè đó, là mùa hè đó, là vào trong phòng tắm, ngồi niệm Phật trong phòng tắm. So you go in the bathroom to cultivate. Okay, to stay cool. Okay, it's not the end of it. In the summertime, they also have concerts. Mùa hè nó còn tổ chức mấy cái dàn nhạc nữa. Okay, they have rock. There are lots of rock bands. Có nhiều cái ban nhạc mà đánh nhạc rock. And they always start around like in the evening, around 6 or 7. Friday and Thursday. Yeah. So around 6 or 7 in the evening, around Thursday and Fridays, you hear these rock bands and these drums and these cymbals and the guitars, and you sit there and you're trying to meditate, you're trying to cultivate, and you have this horrible music. And you say, gee, at least you have some, at least, I don't know where to get these cheap bands. I mean, at least you should have a decent singer like Tex or something where at least they is not off tune or something. I mean, how can you possibly? You sit there and you can't help but false think. I'd rather, isn't it better to play like some kind of tape or of some good musicians, because basically it's a gathering thing, it's a social thing.
It's an excuse for the boys and girls to get together. So what's the point, right? No? You disagree? I don't understand the language thing. The what? I never saw so many bad bands Yeah. anywhere. The language, it's ungodly. Yeah. The standard of musicianship in Long Beach bands, is, they should be in the bathrooms themselves. I mean, it's terrible. Yeah. It's amazing. So you sit there, it's amazing. So you endure the cold, the heat in all day, okay? And then in the evening, they give you entertainment as well. So after you endure the heat for the entire day, when the band comes and it starts cooling down, okay, that's when your false thoughts are just flying all over. And you can't help but comment on the music. I say, my God, this is so horrible. I don't know why I'm doing this. I must go back, return to late life, because the entire day of hell, hot hell, and living in hot hell, and then listening to the bad music hell. I mean, how much longer do I need to do this? That is what you have to face with. Okay? And if you plug your ears, by the way, Roberta, you plug your ears. You can plug it for so long, and then you're going to hurt your ears. Because you keep on swelling. The pressure is pressing against that. You can plug it for 2 hours. Beyond 2 hours, it hurts, starts hurting. There's no escape. You can't help a false thing. So, yeah. Precisely. You have to endure it because you have to pay it back. Part of cultivation is you endure these things and you do not quit. Because I said, this is miserable. No money, no food, no dignity, hiding like a convict, doing illegal things. What is this monk thing? It's nonsense. And you have all the reasons in the world to quit. And if you don't quit, that's when good things happen. That's the test. Quý vị tu phải có cái sự thử thách như vậy. Okay? Là bị vọng tưởng nó bay đủ đầy vậy hết. Mà mình thấy hoàn toàn rõ ràng là mình tuyệt vọng, không có đường đi nữa. Không chỗ nào mà tránh nổi nữa hết. Mà vẫn không bỏ cuộc như thế. You don't give up. Life has no meaning whatsoever. Cái việc mình làm nó hoàn toàn nó không có ý nghĩa gì hết. Vô duyên lãng xẹt. Total nonsense. Cái thử thách nó dễ sợ như vậy. Oh well. But now I have my own temple. It's time for them to experience the bitter taste. For you to experience how bitter it can get. And some people come to my temple and stay for 2 months and they can't take it. And I'm going home because this is too much for me. Oh well. Okay, any questions about this? Ai thắc mắc gì cái chuyện này không? The point here is that false thinking is a normal way of chant. Mình thiền, tự động nó vọng tưởng nó khởi lên. So what you do is you resist the temptation to act upon these false thoughts. Tại cái vị tu có nghĩa là mình cái tư tưởng nó nhảy lên. Mình đừng mình nhìn nó, mình chịu đựng nó, mình đừng có làm gì hết, cố gắng không làm gì hết. Okay? Any questions? It's that simple, routine. You don't do anything. Don't get afflicted. Nhất là đừng có bị phiền não. Bây giờ phản não. Hảo不好? Okay. Hảo. 409.
Okay. Number 409, self versus other power. When the end comes, with his mind will be without inversion, and in Amitabha's land of utmost bliss, he will attain rebirth. Khi mà cái cuối cùng đó, lúc lâm chung thì tâm sẽ không bị điên đảo và sẽ đắc được vãng sanh trong cái cõi A Di Đà Phật. Those who attain the Buddha recitation samadhi will see the Buddha come and greet them, and that's called self-power. Những người niệm Phật mà đắc được tam muội đó sẽ thấy Đức Phật A Di Đà và ngài Quán Thế Âm Bồ Tát và ngài Đại Thế Chí Bồ Tát và các thánh chúng tới đón họ đi về Tây phương Cực Lạc. Phật vẫn lịch sự như vậy. This is how polite the Buddha is. He doesn't send someone to come and greet you. He himself comes. Okay? Lịch sự Ấn Độ như vậy đó. Không có sai người đâu. Phật cái địa vị rất là cao. Không có sai người khác tới đâu. Phật đích thân tới rước chúng ta về. He comes personally. And he's always flanked by One Yin and great strength Bodhisattva. Không phải tới một mình đâu. Còn hai cái vị đại Bồ Tát này, ngay đứng bên cạnh đó. 3 người tới cùng một lúc. The 3 of them would come to greet you and say, yes, we're here to bring you back to the Pureland. How about that? Cái vị này sao? Wouldn't you like to have that? Wouldn't that be cool? Alice? Amy? Alice? Wouldn't that be nice? That the Buddha would come and say, Alice, I'm here. I'm bringing you back to the Pureland with me. And he said, I don't care. Just give me ice cream. I want to play. I'm bored. Do you think the Buddha comes just casually? Cứ gì nghĩ Đức Phật tới một cách arbitrary, một cách hời hợt như vậy hả? Can you imagine how many blessings it would take to have the Buddha come and bring you back like that? Cái vị tưởng tượng mình có biết bao nhiêu phước báo mới được Phật tới rước mình về không? Please, I'm reminding you that it takes that many blessings. It's not a simple thing. Nhắc quý vị biết, cái chuyện vãng sanh là chuyện cần rất nhiều phước. Tại lúc mà vãng sanh, Phật tới rước về. Khi mà quý vị, những người mà đắc được cái niệm Phật tam muội này, phước báo lớn không thể tưởng được. Those who obtain this Buddha recitation samadhi is so tremendously blessed. That's why the Buddha comes to greet you personally. Okay? In a large sutra, the Dharma Treasury Bhikshu, trong cái kinh Vô Lượng Thọ, thì Ngài Pháp Tạng tỳ kheo nguyện rằng, when he becomes a Buddha, the gods, humans, and all the worlds of the 10 directions, who already brought forth the Bodhi mind, cultivated all sorts of merit and virtues, and made vows to be reborn in Western Bliss Pureland. At death time, they will see the Buddha and assembly of sages come and bring them back to Western Bliss Pureland. This is others' power. Kinh Vô Lượng Thọ nói rằng là nếu như những cái người và trời trong tất cả những thế giới của 10 phương mà đã phát Bồ Đề tâm, please pay attention to all these details. You have to bring forth the Bodhi mind. Phải nhớ là phát Bồ Đề tâm. Okay? And cultivated all sorts of merit and virtues. Và đã trồng phước, đủ loại phước hết. Not just one kind. All sorts of merit and virtues. Okay? Made a vow to be reborn in the Western Bliss Pureland. Lập cái nguyện để mà vãng sanh và cõi Tây phương Cực Lạc. Thì như vậy, khi mà chết thì họ sẽ đón về. Then at that time, they will see the assembly of sages to come and bring them back. And this is others' power. Đây là tha lực.
Easy, right? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And this is others power. So what is others power? Nói cách khác, cái tha lực nghĩa là sao? Tha lực meaning, tha lực có nghĩa là mình phát Bồ Đề tâm. You need to bring forth the body mind. You cultivate blessings and you make the vow, and then you'll be able to obtain rebirth. Cái tha lực có nghĩa là quý vị phải phát Bồ Đề tâm, trồng rất nhiều phước báo, và quý vị nguyện vãng sanh thì cuối cùng sẽ được vãng sanh. So the key here is what? Tha lực có nghĩa là sao? Make vows is one. The key here, vow is easy. Only make a vow. Anyone can make a vow. The difficulty is right here. Cultivate all sorts of merit and virtues. That's not easy to do. Cái tha lực nó khó, chỗ này là khó, không phải là mình lập nguyện là dễ, mình phát Bồ Đề tâm là dễ, tại nó dễ, mình làm một lần thôi. You only have to do it once. Bring forth the body mind, make the vow. That's the easy part. The difficulty lies in that you cultivate all sorts of merit and virtues. Okay? Những người mà không được đắc được cái niệm Phật tam muội đó, thì họ phải trồng rất nhiều phước, thì vẫn có thể đắc được vãng sanh như thường. So those of us who don't hope to obtain the Buddha recitation samadhi themselves, they can resort to cultivating all sorts of merit and virtues to obtain rebirth. That's the message. Okay? Cái nguyện nó rõ, cái Đức Phật nó rõ ràng như vậy đó. Okay? Any questions? Alice, you have any question? No? Okay. Okay. No questions. It's clear, right? Okay. Clear as crystal. There are four kinds of Purelands. Có bốn cái loại tịnh độ. Okay. The sage and commoners cohabiting Pureland. Có bốn cái loại tịnh độ là phàm thánh đồng cư. These are the people who are still attached to itself. Những cái người mà còn cái ngã đó là vẫn là sẽ, nếu mà được vãng sanh đó, sẽ được sanh vào cái phàm thánh đồng cư. Okay, meaning that for example, how do you know that you're going to be you have not subdued the self attachment? For example, someone insults you and you get upset. You know beyond, you know detached from the self. Yeah. Mình bị chửi mà bị mắng mà còn nổi giận, tức là mình vẫn chưa xả được cái ngã của mình. If you're able to let go of the self, then you'll be reborn to the land, the Pure Land of expedience with residues. That's reserved for the arhats and the pratyeka Buddhas. Cái loại tịnh độ thứ nhì là loại phương tiện hữu dư, có nghĩa là sao? Là quý vị, nếu như quý vị diệt trừ được ngã, thì quý vị sẽ sinh vào cái cõi tịnh độ này, thành ra những cái ngài A La Hán với ngài Bích Chi Phật được sanh vào cái cõi tịnh độ này. Okay. The third one is actual reward adorned Pure Land. Cái thứ ba là cái thật báo trang nghiêm tịnh độ. Okay. These are reserved for the Bodhisattvas. Cái này là những Bồ Tát họ sinh ra vào cõi này. Đây là những cái người giác ngộ. These are the enlightened beings who will be reborn here. Okay. And finally, cuối cùng, it's called permanently still bright Pure Land. Cuối cùng có gọi là thường tịch quang tịnh độ. Meaning that you're free from all ignorance. Đây là cái cảnh giới mà quý vị hoàn toàn không còn vô minh nữa. Có nghĩa là
you become a Buddha already. Cái này, this is where the Buddhas live. Đây là chỗ các chư Phật ở. Okay? So there are 4 sections in a Pure Land where, depending on your level of wisdom, you will be reborn accordingly. Nói cách khác, cái cõi tịnh độ này nó có 4 cái loại tịnh độ, mà tùy cái trí huệ quý vị ở trình độ nào thì quý vị được sanh vào cõi đó. For example, if you are still confused, meaning that you are from zero samadhi till third stage arhat. Cái thường phàm thánh đồng cư là có nghĩa quý vị vẫn còn mê muội, có nghĩa là quý vị vẫn từ không định cho tới tam quả A-la-hán sẽ sanh vào cõi này. Okay? Any questions about that? Okay. And if you reach, you manage to get rid of the self, then you'll be reborn to the experience Pure Land with residues. Nếu quý vị xả được ngã thì quý vị sẽ sinh vào cõi phương tiện hữu dư. Okay? And if you are become enlightened, then you will be born to actual reward, adorn Pure Land. Nếu mà quý vị mà giác ngộ rồi thì đắc vào cái cõi sinh bởi quả thực báo trang nghiêm. Cuối cùng khi mà thành Phật rồi thì sinh vào cái cõi thường tịch quang. And finally, if you're the Buddha, you'll be born in a permanent, still, bright Pure Land. Okay? Phước gì? What's the meaning of the experience Pure Land of residues? Okay. Experience means that phương tiện nghĩa là sao? Phương tiện nghĩa là một cái tạm thời thôi, chứ không phải là thật sự. Experience means it's not true. It's not the ultimate. It's not the ultimate goal. It's only a temporary thing. Đây là một cái tạm thời thôi. Okay? Gọi là phương tiện. Nhưng chưa phải là cái mục tiêu thật sự của việc tu hành. It's not the true goal of cultivation. That's called experience. With residues, với hữu dư nghĩa là sao? Meaning that it still has quite a few attachments. Hữu dư có nghĩa là còn rất nhiều chấp trước, còn rất nhiều cái sự không sáng suốt, thiếu sáng suốt. It has plenty of what word shall I use? Is plenty of ignorance is left. Okay? Mới gọi là phương tiện hữu dư. Tại vì cái phương tiện có nghĩa là nó không có thật sự, nó chỉ là tạm thời thôi. Nó chỉ tạm bợ thôi. Cái thật báo bởi cái tịnh độ, quả tịnh độ thứ ba và thật báo là nó thực sự, là cái này là họ thấy được sự thật rồi. Cái sự thật nó trang nghiêm, rất là trang nghiêm. Okay. Tại vì khi vị thấy được sự thật rồi, khi vị phước báo thì lớn quá, thành cái quả tịnh độ nó rất là trang nghiêm. What happens is that once you go beyond the transitory, the expedient or the temporary dharmas, okay, then you go into you're able to get in touch with the truth, and because it's true, it requires a lot of true blessings, and that's where it's very adorned. The truth is very blessed, it's very adorned. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? All right.
411. Có người hỏi làm sao biết mình đi đâu? How do you know where you're going? Jasmine says, I don't care. I just want to have a good life. I want to love my children. I want to love. Có những người tôi hỏi làm sao biết đi đâu? Có người sẽ trả lời là tôi đâu cần biết đâu, tôi chỉ muốn sống cho hạnh phúc thôi là đủ rồi. I just want to have a happy life. Who cares about the future? Tương lai đâu cần biết đâu. I'm smart. Tôi thông minh, tôi đâu cần biết tương lai làm gì. Mình lo giải quyết vấn đề trước mắt mình chứ. You have to look, you have to, maximize what you can get today. Optimize. What we have to realize is that when we die, we're going to change bodies. Quý vị phải nhớ rằng khi quý vị chết, quý vị sẽ đổi thân. Okay. And this comes from Buddhist wisdom, by the way, that when you die, when your mother dies, you can try that. When next time your mother dies, you touch or your dad dies. Chances are that they will die before you do. What happened is that when you die, your eighth consciousness is the last one to leave. Khi quý vị chết thì cái đề bát thức của mình là nó rời cái cơ thể mình cuối cùng. First, you stop breathing. Quý vị ngừng thở. And then your body warmth begins to dissipate. Bắt đầu mình ngừng thở xong rồi cái hơi nóng nó bắt đầu nó bớt rồi. See, the old people are paying attention because you see, that's what happened to me. Cool. I will not be surprised. Okay. So your body cools down. Cơ thể bắt đầu nó lạnh xuống. And then, finally, your eighth consciousness will leave you. Cuối cùng, cái thức của mình, cái thần thức của mình bắt đầu, người thường gọi là hồn của mình, nó thoát ra. This is what most people refer to it as soul. Okay? Your soul, or the eighth consciousness, is the last one to leave. Okay? And depending on where it leaves, the last part where it leaves is the last part that is warm in your body. Cái thức nó đi chỗ nào đó, nó thoát ra chỗ nào đó, thì cái chỗ đó là chỗ nóng cuối cùng của thân thể mình. That's why the Chinese, they would, as soon as their relative dies, they would go rush to the hospital and touch everywhere. They rub everywhere and say, oh, the knees, the knees, the knees. Thì mấy người Trung Hoa, người ta khi mà có người thân nhân chết, người ta chạy tới nhà thương ngay lập tức, ta sờ mó, có thể chỗ nào là chỗ ấm cuối cùng. Okay? Did you touch Patrick's body? Oh, it's too late. Yeah. Yeah. 老师，那像什么时候人一死的时候，我就可以去看，用手去摸看哪里什么地方是头上去的时候就对。Thành ra lúc mà người ta chết, quý vị, you should try this. You don't have to take my words for it. You try this and you come ask, Master, where did he go? I said, heavens. No! Hells! Got you. Yeah. Tôi đâu biết, hỏi Tây Tạng sao tôi biết được? Hỏi có thành Phật được không? What's the point of doing that? Is he going to become a Buddha? He says top is the Buddha, right? Mấy ông nói thành Phật không?
Mỗi người trường hợp nó khác nhau. Tôi không biết cái pháp Tây Tạng tôi chịu, tôi biết họ làm gì tôi không dám phê bình. Nhưng mà về cái phương diện mà nói mà để cái đó để mà thành Phật trên đầu thì tôi nói trên đầu thành Phật không lẽ người nào cũng thành Phật hết, người mà dùng cái pháp để có thể thành Phật hết. Tôi không tin cái chuyện đó, tại vì nếu mà thành Phật như vậy thì họ đâu cần tu nữa. Đó, đâu cần tu nữa. Đi ông ước theo ông ước đi làm tiền suốt ngày. Xong rồi cuối cùng chết rồi tới cúng cho thầy Tây Tạng, xong thầy Tây Tạng để rồi bó cái đầu thành ông ước thành Phật. Sao vô lý như vậy? Okay, now Lan has let me translate this. Lan says the Tibetans have the Dharma where when the person dies, and Jasmine might want to hear this, pay attention to this instead of the boys, because when you die, the Tibetans where the family most people respect, they bring the Tibetan over and they rub the crown on the head, and so that people pay attention to the crown on the head, because according to the common wisdom, the head means that the last portion that becomes warm, so therefore you have a good birth. Hopefully you become have an excellent birth. According to this, when you touch the head, that means you become a Buddha. And I say, is that simple? Then you just behave like text. You just have a merry time, sing a song, dance, and then when the time comes, have his son call up a Tibetan guy and he takes his head and he becomes a Buddha. Doesn't have to cultivate. Why do you bother coming here on the weekend for? I mean, it's just a waste of time. Coming here on the weekend is not to make you a Buddha. I have a problem with that. But then I'm not going to comment on Tibetan Dharma. But Lan he says she justifies herself. She says, tin là sao nhỉ? And she says that her excuse that she buys into it because if you rub Jasmine's head when she's just passed away, not that I want her to pass away yet, but you rub her head when she passed away, so her attention will be focused on her head, and therefore she'll be the last portion that's warm. Okay? So does it make sense to you? You buy that? Jimmy? Somewhat. Why don't you buy it? Ru Jing, 相信不相信? And Ru Jing says, I'm not sure. Can you make sure that I understand this? Can you clarify for me, please? Okay, 等一下. Anyone has any idea? I don't think it's that easy because you still have comment there, and there's still 49 days that will affect the rebirth, and then you might What's the matter? What's the sense? You might go to hell, but if somebody gives you enough blessing, then later on you can reborn somewhere else. I'll give you an example. Let's say Jasmine dies. Any Jasmine. I'm not telling any Jasmine, particular Jasmine in general. Jasmine dies. And the Tibetan comes and says, okay. So you have someone comes here and rub her head like this. Make sure that she pays attention to her head. And guess what? Alice stands there and says, Auntie. Rub and holds onto her knees and says, Auntie, I miss you. Don't leave me. What do you think's going to happen? I would tell you, knowing this particular Jasmine, one Jasmine I know, she would focus attention on her knees instead of her head because she's that stupid. The Tibetans try to help her, but she says, no, I want to make sure I take care of my Alice. It's called karmic obstructions. It's not that simple, is it? It's not that simple. Don't believe all these tall tales. It's that easy. Then don't cultivate. Don't bother coming to the temple. No, don't need to come to the temple. It's not that easy. It's something called karmic obstruction.
routine. Tiếng Tùng mà. 就是说，别人去摸，不是自己摸，要别人去帮他摸。不是，是你的业障。对，你业障 manifest to Elsie. It's not Elsie. It's a ghost. That tell Elsie, go to Auntie and pull her knees. So it's not the girl pulling her knees, but actually it's a demon, a ghost pulling her knees. What are you going to do? Tiếng Tùng á? Huh? My point is this, and just in case you still don't get it, let's say that you have text as a Tibetan monk, rubbing her head like this, because text says, "Come on, remember me? I'm the good country singer, but now I'm a Tibetan monk. I'm going to help you become a Buddha right now." Okay? And then Roberta comes along and says, "I hate Jasmine. I do not like text either." And she says, "Hey, Elsie, come with me, girl. Let's rub her knees." What do you think? Where do you think Jasmine's going to pay attention to? The person with high level kung fu. That's ridiculous, isn't it? No way, right? No way. Yeah, no way. See the point? That's karmic obstructions right there. There's no guarantee. Okay? You've just given it to me all day today. Okay, and then Jimmy is not done yet. He says, we still have 49 more days. Còn có 49 ngày nữa, where anything could happen. Okay? Now it's not only Elsie, it's going to be Kenny. Whoever the Kenny is. He says, Auntie, don't leave me alone. I'm so lonely. For 49 days. What is going to happen now? Can't go. It's not that easy. Anyway, going back to their slide here. So the warm thing, that's the answer to Halan's affinity with the other Dharma. We would not mention any names here. But it says here that the last portion in your body that is warm is where your consciousness leaves. Okay, thành cái quan niệm như vậy, cái này sự thật. This is true. Cái chỗ mà nó nóng còn cuối cùng cái chỗ mà cái thức mình nó thoát ra. Okay, and there is a verse that says here, có một cái câu đó, cái câu châm ngôn nói rằng it says the Buddha is when your the top is warm, your eyes is warm. That's when you go to the heavens. Your heart is warm. You will become a man. You're born as a man. You go in the human realm. When your tummy is warm, they become hungry ghosts. I wonder why. And if you go, when your knees are warm, like in Jasmine's case, you go to the animal realm. Okay, that is the Jasmine example. And the health is when the base of the foot, not plant, base of the foot. I just learned a new word. Okay, base of the foot is warm. Sole of the foot, right? Thank you. Sole of the foot. Is it S-O-U-L? Oh, okay. Thành cái bàn chân mình nó nóng là mình bị đọa địa ngục. Is that clear? These are the three things you should. This is why the Chinese love to rub people's one after they die, to figure out where they're going. Tại người Trung Hoa người ta thích sờ mó người khác lắm khi người ta chết. Yes.
Đúng. Đúng rồi. Tôi khuyên như vậy, không nên đụng. Bị phiền não. Chân mấy người đụng mấy người chân tu, mới đâu có biết. Mấy người chân tu sao mình biết được? Đó. Nhìn sao biết được? Người chân tu sao mình biết được? Người chân tu mình biết đâu phải là chân tu nữa. Người chân tu mà rờ đó hả? This woman has so many problems. She says, what if it's a true cultivator? I say, the true cultivator, you can't tell. He says, no. It's a true cultivator who touches, who rubs you. I say, why would a true cultivator want to rub you? Cô là nhiều lắm chuyện quá. Người chân tu mình không thấy. Cô nói bây giờ cô nói người chân tu mà mó mình hả? Người chân tu đi mó mình làm cái gì? Cô muốn cái gì? Không, mình không. Mà người tu đi đụng làm cái gì? Người tu hết chuyện làm sao đi đụng người ta? Hả? Người tu đi đụng người ta rồi người tu hết chuyện làm đi đụng xác chết làm cái gì? I have a problem. This woman has so many problems. He says, no. It's a monk who go and touches the cadaver. I said, what is a monk doing touching a cadaver? Huh? She's fantasizing. Người tu đi quay rờ mó người ta làm cái gì vậy? Người ta nhìn ta kỳ. Ông thầy đi rờ mó người ta. Thành ra cái cô này chưa xuất gia, cô không hiểu mấy cái tên gì đó. Mình người đi tu hành phải đi rờ mó người ta làm cái gì? Cái người mà tôi nói cái vị nghe, nếu mà ta thực sự ta có công phu, ta không cần rờ, ta cũng giúp được nữa. Rờ làm cái gì? Bày đặt. Pháp là vô tướng, Pháp mà cần cái đó là để cái vị coi, Pháp đâu cho cái vị thấy được. Hả? Để làm cái gì? Để cái vị biết người ta làm được hả? Làm đâu cho người ta biết được, mình biết làm được đâu cho người ta biết. Đúng không? Lộ ra làm cái gì? Hả? Suy nghĩ một tí, cái vị tham quá, cái này dễ lắm, dễ, ta kiếm ông Tây Tạng đâu. Bị những cái cảnh giới đó mà không hiểu. I'm telling you text, and all of you who understand English. If you were able to help them, why would you want to go like this? Huh? Why would you want to do that? If you really are able to do that, you don't even have to touch them. You don't even have to go near them at all. Not at all. You don't have to do anything at all. Right, Joseph? It should be markless. You guys don't understand at all. You have to see something before you believe. If you must see something for you to understand, then it's not real. Does it make sense to you? If you have truly are able to help that makes such a big difference, why would you need to have some kind of manifestation like that? Who needs it? Làm được, tại sao phải lộ cái tướng nó làm cái gì? Yes. Also, I'd like to add, I think if somebody does, it depends on their merit and virtue where they go. It's just because somebody does something artificial doesn't mean that's going to be the influence of where the person goes. Yes, there is. You can influence where they're going, but
But if you truly, my point to all of you is that if a person can truly influence where you're going, this person will not show anything. It's the last thing he wants to do is for you to know. Then you have Jasmine knocking on your door, her nephew, her nieces, her aunt, her mother, her father, her uncle. I mean, that'll be the end of your cultivation. Are you kidding me? You don't advertise yourself. Không có gì mà quảng cáo cho mình hết á. Mình làm được là người ta không có quyền biết. Okay? You buy that, Jimmy? Yes. Lana has another problem. He says women have a lot of problems today. He says, so if you leave all these places where it's less warm, and you can tell you where they're going. Why would you want to let people know about this, have this information, so that it will come and rub them, so that they could cause problems? What do I know? I'm not dead. It's not my problem. Ráng mà chịu chứ, quý vị chết thì quý vị chịu, vấn đề với nhau đâu phải chuyện của tôi. I cannot solve all the world's problems. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Yeah. Well, because you didn't ask me. What does it mean, eyes? I'm not going to explain to you what eyes is. Not even explain Buddhaland, whatever. It's Buddhaland, you're correct. Yeah. But we'll go to the Buddha. Not only Buddhaland, but Pureland. Not Buddha. But, it's just want to make it difficult for people to understand, so that they come and rub people's. Okay, so did Roberta, did you tell Handan not to come and rub you? Make sure no one rubs you. I'm going to bring a portable heater and put it here. And then her son will bring an air conditioner and put it on the foot. Yeah, big trouble. What do I care? If it's available, the information's there. How are they going to use their problem? Why do you come and complain to me about? It's not my fault. I didn't tell people about this. Cô này cô có than phiền gì cả, nhiều chuyện mà tôi không đồng ý thế nào hết. Cái này là con sách nó biên như vậy, tôi đem ra thôi chứ đâu phải lỗi của tôi đâu. Mà ta sao nói với tôi, ta sao nói chi để người ta tới ta xoa đầu của tôi, hay xoa chân của tôi, xoa đầu gối của tôi. Cái đó người ta biết nhiều thì mới nói vậy thôi, chứ còn người ta muốn xoa không xoa là chuyện của vị, là chuyện của tôi đâu. Sao phải than phiền tôi làm cái gì? Why do people complain to me about this? It's common knowledge. So we talk about this is that just in case you feel like rubbing, you go rub. You don't feel like rubbing, you don't rub. It's not my problem. This is the example of looking at the thought and don't follow. I mean, this is information, right? If you decide to rub, that's your problem, right? Yeah. You following that. It makes you think. It makes you think about it. If these guys are coming, it's weird. Why would you do something like that?
Well, people, this is not only for dead people, but living life, alive people too. They ask me, Master, can you rub my crown? I say, my God, what am I doing with your crown? I hate it. I mean, I can feel that that they haven't washed their hair that day, and it's kind of greasy. It's like, what? And I'm going to shake hands with the next person. I mean, I put my hands and bow to the Buddha afterwards. It's weird. These people have these things. It's amazing. You go and see these monks, and they say, please, Master, rub me. So I say, yeah, okay, I rub you. I don't know what it means, rubbing. I don't know what these guys are doing. I rub it anyway, because I always do what I'm told. This is what the nuns train me to do. Why do you have to give blessing only by rubbing people's crown? I have no idea. You do it because then people make an offering to you. Okay. I'm not complaining, by the way. I'm complaining because after I rub all these people, they never make any offering. So I say, no more rubbing. No more rubbing. It's funny. I see all these left-home people who don't even recite the Buddha's name, who do not even do ceremonies. And on the weekend, they put in the garb. Okay, in the weekday they wear like inside stuff like I wear here. Okay, weekdays mặc quần như tôi vậy thôi nè. Okay, không đắp y luôn nữa. And now on the weekend they put on this only. And then I sit there, and then a person will come, Master, please bless me. And I say, I hate it. And you get what you deserve. These probably are the same people who never go to the temple and once in a blue moon and say, please bless me. Yes. No, you want to get something cheap for free. That's why you get these guys. But I mean, it is I guess in a way our greed. We see other people seeing it, and we want to do that, and maybe translate into some type of it's getting blessing. You didn't hear me. When your mind is greedy, and you want to get something for nothing, you get these guys. When your mind is proper, you find a person who's help, like Master Hsuan Hua. He does it. Well, he does it because it's doing something. You guys don't know what he does. I don't know either. But when he does it, it's for a purpose. It's not for show. Okay? It's all in your sincerity. If you want it cheap, you want to be when you're greedy, you get what you deserve. That's all. Tâm của mình á, mình tham lam, mình tìm một cái đường tắt mà không cần mà không chịu tu hành, không chịu làm gì hết đó, không chịu tạo công đức á, thì gặp những cái người như vậy không à, bịp nhau thôi à. Chứ còn đàng hoàng sẽ gặp người thầy đàng hoàng. Nhưng Ngài Tiến Hóa, Ngài xóa đầu tôi thấy Ngài xóa đầu nhiều lắm á, Ngài xóa đầu rất là nhiều người. Ngồi đó rồi nó tới xóa đầu một cái, mà lần xóa như vậy là xóa nghiệp chính người ta. Every time he does it, he erases your karma, your karmic obstructions. Okay? Will heal you. He heals you. That's what he does. Nhưng đều có tại cái người ta có phước đức, ta đàng hoàng, ta gặp được những người Tiến Hóa. Thành ra lúc mà tôi gặp Ngài Tiến Hóa, tôi đâu có biết đâu. Tôi biết tôi không tới tôi xin ông xoa đầu rồi. If I knew it back then, I would have come and asked him to rub my head too. I didn't know. It's too late.
It's worth it, isn't it? I mean, it's only a few $100 the airplane ticket. Okay, any other questions? Okay. Well, today we stop here today. Then we touch on death and rubbing heads and complaints. Halloween. Happy Halloween, everyone. That's tomorrow. We're going to have candies here tomorrow. You guys come back. And Thomas will be here. Lon will be here. We have candies and stuff. And Jasper will be in charge of getting some money from the petty cash bank and give it to them so they can go shopping for candies. Okay? But we have the candy, the first Halloween party at the temple tomorrow. And what happened is we have these lay people in front and the nuns standing behind. They look scary enough. And you have to keep the distance. What? Okay, transference. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Văn殊Sư Ly Phù Sa. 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 Nam mô Ta Chư. So that's, I think I asked Danny to go ahead and order the DSL upgrade.